Con đường giác ngộ xin chào quý vị. Có lẽ trong mỗi chúng ta đều từng một lần tự hỏi, sau khi chết chúng ta sẽ đi về đâu? Liệu có thật tồn tại một thế giới âm u nơi linh hồn bị trừng phạt vì những tội lỗi đã gây ra được gọi là địa ngục? Hay tất cả chỉ là sản phẩm của trí tưởng tượng, một công cụ để con người dọa nạt lẫn nhau? Câu hỏi ấy từ bao đời nay vẫn ám ảnh nhân loại. Trong tôn giáo, trong truyền thuyết dân gian, hình ảnh địa ngục luôn được khắc họa bằng sự khủng khiếp. Lửa đỏ bốc lên, quỷ sứ hình thù dữ tợn, tiếng kêu than não nề. Nhưng trong kinh Phật, địa ngục lại mang một ý nghĩa vừa thực vừa biểu tượng, vừa là cảnh giới thật, vừa là tấm gương phản chiếu nội tâm của con người. Phật từng dạy rằng địa ngục chẳng ở đâu xa, địa ngục ngay trong tâm ta. Câu nói ấy khiến bao người phải giật mình, bởi khi tâm con người tràn ngập tham lam, sân hận, si mê, thì từng khoảnh khắc sống trong đời này cũng chẳng khác nào đang bị đày xuống địa ngục. Vậy nên địa ngục không chỉ nằm ở thế giới bên kia mà hiện diện ngay giữa cuộc đời này, trong từng suy nghĩ, trong từng hành động của ta. Người xưa vẫn kể lại vô số câu chuyện về nhân quả để minh chứng cho sự hiện hữu của địa ngục. Có những người sống cả đời độc ác, cuối cùng phải nhận lấy cái chết thê thảm, linh hồn sa xuống chốn tối tăm. Nhưng cũng có những người, ngay khi còn sống, đã nếm trải sự đau đớn, dằn vặt, chẳng khác nào bị thiêu đốt trong hỏa ngục. Đó có thể là kẻ ngày đêm sống trong dối trá, sợ hãi bị lộ chân tướng. Đó cũng có thể là kẻ lòng tràn đầy sân hận, ăn không ngon, ngủ không yên, lúc nào cũng như có ngọn lửa cháy bùng trong ngực. Những cảnh khổ ấy hả chẳng phải địa ngục hiện hình hay sao? Thế nhưng nếu địa ngục chỉ là một biểu tượng, thì vì sao trong kinh Phật lại mô tả rõ ràng đến thế giới với 18 tầng địa ngục, với đủ loại hình phạt khác nhau? Phải chăng đó không chỉ là lời ẩn dụ, mà còn là sự thật về một cảnh giới tồn tại song song với nhân gian? Đây là điểm khiến nhiều người không khỏi rùng mình suy nghĩ. Trong giáo lý nhà Phật, thế giới được phân chia thành 6 nẻo luân hồi: trời, người, Atula, súc sinh, ngạ quỷ và địa ngục. Địa ngục chính là cảnh giới thấp nhất, nơi quy tụ những linh hồn gây nhiều tội ác, tích lũy quá nhiều nghiệp xấu. Ở đó, họ không còn thân xác bằng xương thịt như ở nhân gian, mà tồn tại dưới dạng một thân nghiệp báo, chịu đựng sự hành hạ tương xứng với nghiệp quả đã gieo. Kinh Phật mô tả có 18 tầng địa ngục lớn, chia thành vô số ngục nhỏ. Mỗi tầng, mỗi ngục ứng với một loại tội khác nhau. Có ngục lửa, nơi kẻ tội nhân bị thiêu đốt không ngừng nghỉ. Có ngục băng giá, nơi cái lạnh xuyên thấu đến tận xương tủy. Có ngục đao sơn kiếm thụ, nơi cây cối toàn là lưỡi kiếm, núi non toàn là lưỡi dao, chỉ cần chạm vào là máu thịt tan nát. Nghe qua, ai cũng rùng mình khiếp sợ. Nhưng nếu nhìn sâu hơn, ta sẽ thấy những hình phạt ấy chẳng qua là sự phản chiếu của tâm niệm. Người sống với lòng tham cháy bỏng, chết đi sẽ bị thiêu đốt trong ngọn lửa tham. Người lạnh lùng vô cảm, chết đi sẽ rơi vào địa ngục băng giá. Người gieo rắc sự tàn nhẫn, chết đi sẽ thấy mình bị gươm đao cứa nát. Một điều đáng nói là trong địa ngục, khái niệm thời gian không giống như ở nhân gian. Một ngày một đêm nơi ấy có thể dài bằng mấy trăm năm, thậm chí mấy nghìn năm ở cõi người. Vậy nên sự đau khổ kéo dài tưởng như vô tận. Đây cũng chính là sự cảnh tỉnh mà Đức Phật muốn gửi đến chúng sinh. Hãy nhớ rằng, nghiệp đã gieo thì quả sẽ trổ. Dù sớm hay muộn, một niệm ác khởi lên, một hành động bất thiện tạo ra, đều có thể đưa ta đến những cảnh giới không mong muốn. Có người hỏi, nếu địa ngục khủng khiếp như vậy thì ai là kẻ cai quản nó? Trong dân gian thường nhắc đến Diêm Vương, 10 vị vua cai trị 10 địa ngục, xét xử công minh, thưởng phạt rõ ràng. Nhưng trong kinh Phật, mọi sự trừng phạt không do ai áp đặt, mà chính do nghiệp lực của mỗi người chiêu cảm. Nghiệp chính là vị quan tòa công bằng nhất, không thiên vị, không hối lộ, không sai lệch.
Khi còn sống, ta gieo nhân gì, thì sau khi chết, tự nhiên sẽ chiêu cảm quả báo tương ứng. Địa ngục, vì vậy, không phải là một nơi ai đó dựng lên để dọa nạt, mà chính là cảnh giới tự tâm ta tạo ra. Có một câu chuyện được lưu truyền trong Phật giáo kể về một vị vua tàn bạo, suốt đời chém giết, cướp đoạt, làm điều bất nhân. Đến khi lâm chung, ông ta thấy trước mắt mình xuất hiện một con đường tối đen dẫn xuống vực sâu. Lửa bùng cháy khắp nơi, tiếng kêu than rền vang. Thân ông bị quỷ sứ lôi đi, quăng xuống ngục lửa. Trong khoảnh khắc ấy, ông ta gào thét, van xin, hối hận muộn màng. Điều đáng nói là không một vị thần thánh nào đến để trừng phạt ông. Chính tâm thức ông, chính nghiệp ác của ông biến cảnh giới ấy thành hiện thực. Những câu chuyện như thế trong kinh điển còn vô số. Mỗi một chi tiết, mỗi một hình ảnh rùng rợn không nhằm dọa nạt mà để cảnh tỉnh con người đang sống. Bởi một khi cái chết đến, ta chẳng mang theo được gì ngoài nghiệp lực, của cải, địa vị, thân thể, tất cả đều bỏ lại. Chỉ có nghiệp thiện ác đi theo ta như hình với bóng. Có người thắc mắc, nếu vậy thì địa ngục có thật sự tồn tại ngoài kia không? Hay chỉ là ảo ảnh trong tâm? Đức Phật dạy rằng địa ngục vừa thật vừa hư. Nó thật bởi vì đó là cảnh giới mà vô số chúng sinh đang phải chịu đựng. Nó hư bởi vì bản chất nó do tâm tạo. Khi tâm thanh tịnh, địa ngục biến mất. Khi tâm ô nhiễm, địa ngục hiện bày. Cũng giống như giấc mơ. Trong lúc mơ ta thấy lửa cháy, thấy rơi xuống vực, thấy đau đớn như thật. Nhưng khi tỉnh dậy mới biết chỉ là mộng. Cõi địa ngục cũng vậy. Nhưng khác ở chỗ nghiệp lực mạnh đến mức khiến ta không thể tỉnh giấc trong một sớm một chiều. Chính vì vậy, hiểu về địa ngục không phải để sợ hãi, mà để biết cách sống đúng đắn. Đức Phật chưa từng dạy ta phải tin mù quáng, mà luôn nhắc hãy tự mình quán chiếu. Nếu trong đời sống hàng ngày, bạn thấy mình đang chìm trong tham lam, trong nóng giận, trong si mê, thì bạn đang ở địa ngục rồi. Chẳng cần đợi đến khi chết mới biết. Ngược lại, nếu bạn biết buông bỏ, biết sống thiện lành, biết mở lòng từ bi, thì ngay lúc này đây, bạn đang bước vào cõi Phật. Nhiều người vẫn nghĩ rằng địa ngục là nỗi sợ dành cho kẻ ác. Nhưng thật ra, ngay cả người hiền lành, nếu không tỉnh giác, cũng có thể tự tạo địa ngục cho mình. Đó là địa ngục của sự lo âu triền miên, của nỗi ám ảnh không buông, của sự dằn vặt tự trách. Một người mất đi người thân, nếu chìm mãi trong đau thương, thì chính tâm người ấy đang dựng nên địa ngục khổ đau. Một người vì chút lỗi lầm nhỏ mà tự trách, tự dày vò đến kiệt quệ, thì địa ngục cũng đang bày ra ngay trong tim họ. Địa ngục, vì thế, không phải chỉ là nơi ở bên kia cái chết. Nó là tấm gương phản chiếu từng khoảnh khắc trong đời sống. Bạn giận dữ, bạn tham lam, bạn hận thù, bạn đau khổ, là bạn đang bước xuống từng tầng ngục tối. Nhưng khi bạn tha thứ, khi bạn yêu thương, khi bạn hiểu biết, thì ngay lập tức cánh cửa địa ngục khép lại và ánh sáng mở ra. Điều quan trọng nhất mà Đức Phật muốn nhắc nhở chúng ta không phải là hãy sợ địa ngục, mà là hãy tỉnh thức để không tự tạo địa ngục cho mình và cho người khác. Vì thế, trong mọi lời giảng, Ngài luôn hướng đến việc giúp con người nuôi dưỡng chánh niệm, để thấy rõ gốc rễ của khổ đau nằm trong chính tham, sân si của bản thân. Nếu diệt được gốc rễ ấy, thì dù đang sống trong cảnh giới đầy thử thách, ta vẫn có thể an nhiên. Một câu hỏi lớn vẫn thường được đặt ra: nếu nghiệp là do mình tạo, vậy có cách nào thoát khỏi địa ngục hay không? Câu trả lời là có, nhưng không phải bằng cách cầu xin tha thứ từ một đấng quyền năng nào đó, mà bằng cách chuyển hóa nghiệp. Nghiệp không phải là bản án vĩnh viễn, mà giống như hạt giống. Nếu ta tiếp tục tưới tẩm nó sẽ lớn dần, trổ quả. Nhưng nếu ta biết chuyển hướng, gieo thêm hạt giống thiện lành, thì cái quả xấu kia có thể giảm nhẹ, thậm chí hóa giải. Trong Kinh Phật có nhiều câu chuyện kể về những kẻ ác nhờ biết ăn năn, tu tập
mà thoát khỏi nghiệp dữ. Có người trong giờ phút cuối đời chỉ cần khởi một niệm thiện, tâm hướng Phật cũng đủ để không sa vào ngục tối. Điều đó cho thấy sức mạnh của tâm là vô biên. Chỉ cần tâm ta đổi thay thì cảnh giới cũng đổi thay. Vậy nên, thay vì sợ hãi địa ngục, điều chúng ta cần là thực tập từng ngày, nói lời chân thật, làm việc thiện lành, nuôi dưỡng từ bi. Mỗi lần ta buông bỏ được một niệm ác là mỗi lần ta bước xa hơn khỏi con đường dẫn đến ngục tối. Mỗi khi ta khởi một niệm lành là mỗi khi ánh sáng mở ra, soi rọi cả hành trình phía trước. Sự thật về địa ngục trong kinh Phật cuối cùng không phải để khiến ta run sợ, mà để ta hiểu rõ bản chất của khổ đau và con đường giải thoát. Địa ngục có thật, nhưng không ở đâu xa. Nó chính là tấm gương phản chiếu tâm ta. Khi tâm ta tối tăm, địa ngục hiện bày. Khi tâm ta sáng trong, địa ngục biến mất. Cho nên tu hành không phải là chạy trốn địa ngục, mà là thắp sáng ngọn đèn trí tuệ trong chính mình. Hãy nhớ rằng, không ai khác ngoài ta quyết định mình sẽ ở đâu sau khi nhắm mắt. Địa ngục hay thiên đường, bóng tối hay ánh sáng, tất cả đều do tâm ta tạo nên. Khi ta còn sống tỉnh thức, ta sẽ biết gieo hạt giống thiện lành, nuôi dưỡng từ bi, chuyển hóa sân hận. Và như thế ta không chỉ tránh xa địa ngục ở kiếp sau, mà còn biến chính cuộc đời này thành một cõi an lạc. Thấy ma hay thấy Phật, rốt cuộc đều do tâm ta. Nếu tâm sáng, thế giới là cõi Phật. Nếu tâm tối, thế giới là địa ngục. Đó chính là thông điệp sâu xa nhất mà Đức Phật để lại, và cũng là lời nhắc nhở cho mỗi chúng ta. Rằng muốn thoát khỏi bóng tối, không có cách nào khác ngoài việc tự thắp sáng chính mình. Con đường giác ngộ, xin cảm ơn quý vị đã lắng nghe. Nếu bạn thấy câu chuyện hôm nay hữu ích, hãy chia sẻ để nhiều người hơn nữa cùng hiểu ra sự thật về địa ngục và con đường giải thoát. Hẹn gặp lại quý vị trong video tiếp theo, nơi chúng ta sẽ tiếp tục khám phá những bí ẩn sâu xa của Phật Pháp, mở ra cánh cửa dẫn đến sự an nhiên và giác ngộ.